Hai các bạn đến buổi sáng đầu tuần ha, thì Tân tâm sự các bạn chút xíu. Nhiều bạn hỏi Tân là tại sao không kể những câu chuyện liên quan đến châu Âu, hay những câu chuyện mà liên quan đến quỷ của đạo Chúa hay gì đó. Thì các bạn biết không, cái lối hành văn cũng như cái tầm nhìn của người nước ngoài với một câu chuyện tâm linh nó khác. Nó sẽ đi về hơi hướng của khoa học nhiều hơn là người châu Á. Cho nên là cái câu chuyện mà những cái trang web tâm linh của nước ngoài hay họ kể đó, nó sẽ liên quan đến những tình tiết khoa học rất là nhiều. Và nhiều khi kể các bạn sẽ cảm thấy chán. Nhưng mà không có nghĩa rằng là ở nước ngoài họ không có ghê rợn, hay là những câu chuyện ma của châu Âu hay là Mỹ hay là những nước khác nó không có gì đặc biệt. Không phải. Nhưng mà để kể được nó mà các bạn hiểu được thì cũng rất là khó chịu. Thì mình ví dụ đi, mình ví dụ một câu chuyện cho các bạn nghe. Thì cái câu chuyện này được viết bởi một cái người này cũng là một trong những admin của những cái trang mà mình nghiên cứu về tâm linh. Thì mình đã coi nước này nước kia, thì mình cũng coi luôn admin của trang đó, nhưng mà mình không nói tên cũng không nói quốc gia xảy ra câu chuyện này. Thì trong câu chuyện họ để quốc gia, tên tuổi cũng như các cái nguồn, nhưng mà đây là nguồn kể chuyện của kênh, cho nên kênh không cung cấp những kênh khác họ lấy. Hay là các bạn có thể coi trước thì những câu chuyện của kênh trong thời gian sắp tới nó không còn giá trị. Thì cái câu chuyện này nó được viết về một cái bà này năm đó bà chỉ có 40 mấy tuổi thôi, và bà có 2 người con. Bà không có chồng, thì chắc là do ly dị hay là chồng mất gì đó. Thì bà sống một cái vùng ngoại ô của một cái quốc gia khá là phát triển và bình yên. Nhưng mà các bạn biết vùng ngoại ô tức có nghĩa là cái vùng ven, hay là một cái nơi, một cái tỉnh nhỏ. Ở nước ngoài tỉnh nhỏ của người ta không giống như miền Tây hay là Việt Nam mình. Người ta đất rất là rộng, người thì thưa thớt ít. Cho nên một cái tỉnh nhỏ như vậy đó, nó có những cái văn hóa truyền thống của nó. Thì bà này là một trong những cái người làm bánh truyền thống. Thì bà tập làm bánh liên tục. Và cái tỉnh của bà đó cũng hay tổ chức những cái buổi mà liên hoan, thi thố coi ai làm bánh. Thì các bạn coi kênh truyền hình, bạn coi một số kênh Thế Giới Đó Đây thì bạn cũng thấy một số cái tỉnh nhỏ hay là một số cái thị trấn, đúng hơn là cái thị trấn nhỏ vùng ven của nước ngoài là hay có những cái buổi lễ để mà thi về nông nghiệp, hay là nhảy múa, hay là thi làm bánh để tạo ra cái niềm vui trong cái thị trấn đó. Thì một cái ngày, mấy ngày đó là một buổi chiều bình thường thôi, thì bả làm bánh, đặt cái ổ bánh của bả xuống dưới bàn. Bả mới đi ra ngoài sân sau để mà bà kêu 2 đứa con của bả vào để ăn bánh. Thì khi bả mở cửa bả ra sân sau của bả đó là một cái khu vườn, và nó có cái hồ bơi, xung quanh là rào chắn. Nhưng mà lần đó bả mở ra thì bả thấy một chuyện rất là lạ. Bả thấy trước mặt bả thì không phải là cái sân sau như bình thường bả thấy nữa, mà bả nhìn thấy một cái thị trấn khác ở trong cái thị trấn của bả. Cái giống như một cái con đường chợ vậy đó, mà người ta mặc áo rất là đẹp, người ta mặc những cái áo quê, và người ta giống như là người ta đi buôn bán tấp nập qua lại ở cái vùng đó. Thì không hiểu lý do tại sao lại như vậy. Thì bả nhìn thấy, bả thấy quá đẹp. Bả thấy những người đó họ buôn bán đồ ăn ngon, rồi cái chợ nhìn dễ thương quá, và bả không hiểu lý do tại sao lại như vậy. Thì các bạn biết, đối với người châu Á khi nhìn thấy hiện tượng đó, người ta gọi là đi vô thế giới của người âm. Nhưng mà đối với người nước ngoài thì họ nhìn hiện tượng đó họ thấy rất là thích. Thì họ được khám phá một cái mà họ chưa bao giờ được thấy. Thì bả mới đi tiếp trên cái con đường chợ đó. Người ta mặc những bộ đồ xưa cũ, bả cũng không biết bộ đồ đó của ai, như thế nào. Thì bả mới định ăn một cái sâu bánh ở trong cái chợ đó. Thì bỗng nhiên bả nghe một cái đùng. Bả quay lại thì 2 đứa con bả bị té, giỡn với nhau té trong nhà. Thì bả mới chạy vô trong nhà. Thì bả nhìn ra thì mọi thứ trở lại bình thường. Phía sân sau là một cái hồ bơi, rồi như bình thường bả làm trong căn nhà của bả. Và từ đó trở đi, bả không còn nhìn thấy hiện tượng này một lần nào nữa. Mặc dù là cứ buổi chiều đúng giờ đó là bả cố tình bả mở cửa, bả đi ra sân sau để bả tìm lại cái chợ đó, nhưng mà không còn thấy nữa. Thì bả kể cho 2 đứa con nghe, thì 2 đứa con nó không có tin.
Mà bà kể cho hàng xóm thì bà đâu có kể làm cái gì. Tại vì người nước ngoài họ không có giao lưu nhiều, không có tám giống như người Việt mình, thì không có ai tin hết. Rồi sau đó một thời gian là khoảng 3 năm, sự việc đó chỉ xảy ra 3 năm, thì bà này bị rơi vô tình trạng một căn bệnh gọi là mộng du. Cứ hễ buổi tối là bà bị mộng du. Và lần đầu tiên bà phát hiện là buổi sáng hôm đó bà đi ra, bà thấy trong nhà bà có những cái khung vẽ tranh, có cọ, có sơn và một tờ giấy viết lại tất cả những cái gì cần cho cái việc vẽ. Và muốn như là muốn bà phải đi mua những dụng cụ đó. Thì bà bắt đầu bà đi mua những cái dụng cụ đó, bà coi chuyện gì xảy ra. Thì đêm thứ hai á, sáng ra bà thấy tất cả những dụng cụ về vẽ bà mua về. Bà đã vẽ được phát họa một phần nào đó bức tranh ở ngoài cái phòng khách của bà. Thì bà mới đi khám bác sĩ. Bác sĩ mới nói rằng là do áp lực cuộc sống, là bà sống trong cái vùng này nhiều năm và bà không có những cái thú vui khác, rồi áp lực về gia đình, tiền bạc, con cái, cho nên rằng bà bị mộng du tạm thời, chứ không phải là mộng du kinh niên. Có nghĩa tạm thời trong thời gian này bà sẽ bị trường hợp đó, giống như một phần ký ức của bà sẽ đi làm cái việc đó để mà giống như là tạo ra cái niềm vui khi bà ngủ. Thì cơ thể của bà vô thức làm cái chuyện đó. Thì bà cứ để chuyện đó thật là bình thường và uống thuốc. Thì cái chuyện đó xảy ra trong vòng 1 tháng trời. Thì bà mới thấy rằng là cái việc mộng du của bà đó là vẽ ra một bức tranh. Và bức tranh đó chính là cái phiên chợ ngày hôm đó bà nhìn thấy. Và bà vẽ không sai một chi tiết nào ở trong bức tranh đó. Bà vẽ rất là đẹp, bà tô mộng đẹp, mặc dù bà không có khả năng về hội họa. Khi mà bà tỉnh thì bà mới treo bức tranh đó lên. Và từ khi bức tranh được hoàn thành thì bà không còn mộng du nữa. Đây là một chuyện rất là bất bình thường, đúng không? Đối với người Việt mình á, ta lại nói là bức tranh đó là bức tranh tâm linh, bức tranh ma quỷ. Nhưng mà đối với người nước ngoài đó, họ cảm thấy đó là một tài năng, một thiên tài mà ông trời cho họ trong cái khoảnh khắc đó, để lưu lại khoảnh khắc nào đó của trí nhớ của họ khi tiếp xúc với một thế giới khác. Chứ họ không có sợ, họ không nghĩ đó là ma. Rồi trong cái vùng này, vì nó là một thị trấn cũ, cho nên là một cái người mạnh thường quân và một người sưu tầm đồ cổ, ổng muốn mua lại những món đồ cổ của vùng này trên dưới giá trị 100 năm hình thành, để mà ổng làm cái quỹ. Cái quỹ này là quyên góp để xây dựng cái thị trấn này lên các cấp bậc khác, để đời sống những người trong cái thị trấn này nó được tốt hơn. Thì khi mà ổng quyên góp, tất cả gì quyên góp mà trên dưới 100 năm, ổng sẽ định giá và ổng mua. Thì trong quá trình đó, đài truyền hình của cái vùng này tới quay rồi các kiểu mạnh thường quân, rồi ngôi làng có truyền thống làm bánh, ngôi làng có số đồ cổ trên dưới 100 năm rồi các kiểu. Thì khi mà đến nhà bà này thì bà có 2 cái chuông. 2 cái chuông này đó là của cha ông bà để lại, bà không xài nữa. Thì 2 cái chuông này đó, cái ông này tới định giá. Thì khi ông ngồi trong nhà, ông nhìn thấy bức tranh. Và khi ông nhìn thấy bức tranh thì ông phát hiện ra bức tranh này là một bức tranh mới được vẽ ở niên đại này. Nhưng mà những chi tiết, những hình ảnh là một phiên chợ. Mà phiên chợ này, những cái đồ mặc ở trong đó là thuộc về 1200 năm về trước. Tại cái vùng này có những người, có những chủng tộc mà người ta bận cái bộ đồ như vậy, người ta có những cái thiết bị như vậy, những cái dụng cụ buôn bán như vậy thuộc 1200 năm về trước. Cho nên là ông mới hỏi bả là tại sao bả biết được là vùng này đã có lịch sử như vậy. Thì bả nói bả không biết, bả nhìn thấy được điều đó và bả bị mộng du, bả vẽ thôi. Thì ông này ông nhìn, ông thích bức tranh quá, nó quá thật, vì những con người ở trong đó nó quá thật. Cho nên ông mới mua bức tranh nó giá trị mắc nhất. Mặc dù bức tranh nó không phải là đồ cổ, nó được vẽ trong niên đại này, nó không có giá trị gì về mặt đồ cổ hết. Nhưng mà về mặt văn hóa, về mặt lịch sử, về mặt những cái chi tiết, giá trị bức tranh nó rất là cao. Và đài truyền hình bắt đầu quay bả và nói bả là một nhân tài, bả là một người có thể nhìn thấy được thế giới 1200 năm trước, một người có thể trở về được quá khứ. Và mọi chuyện nó đang rần rần đến với bả như vậy. Thì đột ngột những người xung quanh đó trong thị trấn và những người ở thị trấn khác, người ta bắt đầu nghe cái sự đồn thổi. Người ta lên báo người ta coi, người ta lên truyền hình người ta coi. Thì người ta phát hiện rằng trong bức tranh đó có những nhân vật đã bị mất tích trên dưới là khoảng 10 năm. Đôi khi là con em gia đình người ta, đôi khi là chồng người ta bị mất tích
và được vẽ ở trong cái phiên chợ đó. Và người ta lại một lần nữa báo cảnh sát. Và cảnh sát bắt đầu vào điều tra, hỏi bả là tại sao bả biết những người này bả vẽ. Thì bả nói là bả bị mộng du và có chứng nhận của bác sĩ đã bị mộng du trong thời kỳ đó. Bả vẽ được cái điều đó chứ bả không biết những người này là ai. Bả chỉ nhớ lại trong cái tiềm thức bả bị mộng du mà, thì bả vẽ gì làm sao bả biết. Nhưng mà bả nhớ lại là buổi chiều hôm đó bả có gặp một cái không gian như vậy. Thì không ngờ bả vẽ ra là mọi chuyện bắt đầu lại có từ đó. Rồi người ta đồn thổi bả là một trong những người của tổ chức bắt cóc, nhưng mà không một cái lý do gì hay là một cái bằng chứng nào. Vì khi bắt cóc á, cái thời gian đó bả không có đi ra khỏi thị trấn, bả vẫn sống bình thường với những người xung quanh. Cho nên là cái cáo buộc đó nó bị bác bỏ, nó không có được thực tiễn, cho nên người ta không bắt bả. Và sau đó 1 năm, khi mà mọi chuyện đã lắng động và mọi chuyện qua đi, không có còn cái gì nữa, thì tự nhiên bả lại rơi vào một giấc mộng du khác và bả lại vẽ. Thì lần này bả biết rồi, cho nên bả không có sợ hãi nữa. Bả để cho bả vẽ hết bức tranh của nó là cái gì. Thì bả vẽ ra một cái khu rừng, và ở trong đó có vị trí của những ngôi mộ và tên ở trên đó. Và bả chủ động bả báo cảnh sát ngay từ khi bả bị mộng du, để những người cảnh sát họ đặt camera và họ nghiên cứu bả. Và sau khi bả vẽ hết bức tranh và người ta nhìn vào bức tranh, người ta phát hiện cái ngôi rừng đó cách khoảng 35 km từ nhà bả ra đó. Và người ta đã đi đến khu rừng đó, và dựa vào những vị trí trên bức tranh, người ta đã tìm được những người mất tích chỉ trong những bộ hài cốt. Nhưng đặc biệt những bộ hài cốt đó được bận những bộ đồ có niên đại 1200 năm về trước. Thì đây là một trong những câu chuyện mà Tân được tìm hiểu trên một cái trang web của nước ngoài. Họ kể về một sự đặc biệt của thế giới bên kia. Họ không biết cái thế giới đó là thế giới của ma quỷ, hay là thế giới của loài người, hay là thế giới cổ xưa, hay là một cánh cửa có thể mở ra thế giới của quá khứ để thông báo một cái thông điệp gì đó đến nhân loại. Thì đó là câu chuyện mà Tân được đọc. Nhưng cái góc nhìn của người nước ngoài, góc nhìn của người châu Âu, nó không giống người châu Á. Nó nhìn mọi thứ với sự lạc quan, với sự khoa học, nhưng nó không nhìn với sự cực đoan và tâm linh quá đáng. Còn người Việt Nam hay là người châu Á thì họ nhìn một sự kiện như vậy là sự kiện ma quỷ, sự kiện rùng rợn, làm cho con người ta sợ hãi. Thậm chí có người nói bà sẽ bị nhập để mà vẽ ra những cái chết. Nhưng mà thực chất ra đối với người châu Âu, họ viết một câu chuyện rất là nhẹ nhàng. Mặc dù nếu các bạn chịu khó lắng nghe, chịu khó đọc, các bạn sẽ thấy những tình tiết rất là sợ hãi ở trong đó. Nhưng mà đối với cái cách hành văn của người châu Âu á, hay là người nước ngoài đó, nó giống như một câu chuyện vui, một câu chuyện lạ, chứ nó không có sợ. Còn đối với người Việt mình nói riêng, hay là cả thế giới người châu Á nói chung, thì cái nhìn của họ về tâm linh nó hơi sợ hãi và cực đoan. Tại vì mình tin vào cái niềm tin đó. Nhưng mà đối với người nước ngoài thì họ khác, họ rất khác. Và câu chuyện này thực sự ra nếu các bạn ngẫm nghĩ rất là lạ và rất là ghê. Nó không những mà dẫn bà đến một cái không gian của 1200 năm về trước, mà tại sao những cái người mất tích ở trong cái vùng đó hoặc là vùng khác lại có trong bức tranh đó, họ làm gì ở đó, và rồi họ được chôn cách đó 35 km trong những trang phục mà 1200 năm về trước. Ngôi làng này bị ma ám chăng, hay là có chuyện gì đó xảy ra mà con người chưa biết tới? Những vùng đất như vậy xảy ra rất là nhiều, và những thị trấn như vậy nó có những câu chuyện tâm linh hoặc là những cái thờ cúng đặc biệt riêng của vùng miền thị trấn đó ở châu Âu rất là nhiều. Nhưng mà chúng ta chưa biết tới, hoặc là cái nhìn của người châu Âu hoặc người vùng miền đó là một cái nét văn hóa bình thường. Còn đối với người châu Á thì nó không hề bình thường một chút xíu nào. Nó mang một tính chất tâm linh rất là nặng nề. Cho nên rằng khi kể một câu chuyện ma về châu Âu hay về nước ngoài, phải được chọn lọc rất là kỹ, hoặc là phải biết tên những cái loài quỷ ở trong kinh thánh họ là cái gì, họ xuất phát từ đâu, họ làm con người bị cái gì. Cũng giống như các bạn biết á, ma da ở Việt Nam, ở châu Á người ta nhìn thấy ma da với nhiều hiện trạng. Nhưng mình nói những hiện trạng về những cái vùng đất mà người ta nhìn ma da với hiện trạng là một con người,
và họ di chuyển rất nhanh ở dưới nước. Họ có răng nanh và họ ăn thịt rất là lẹ, giống như răng một loài cá hổ hay là loài cá sấu. Họ táp, họ ăn rất là dữ dội, và họ thường xuyên bắt con nít ở những vùng của họ. Maya ở Việt Nam thì là một cái tấm thảm, một miếng nhớt. Có nhiều người nó có mắt có miệng, có nhiều người nói rằng là nó hiện tượng là có tay có chân, ví dụ vậy. Nhưng mà ở nước châu Á khác, ví dụ như Indo, Philippines hay là một số nước như Thái Lan, cái vùng họ nói là Maya là trong hiện trạng con người. Và khi họ chết dưới nước á, cái kỹ năng bơi của họ rất là lẹ. Họ có thể bắt cóc con nít là dễ dàng nhất. Họ ăn thịt, họ ăn rất là nhanh. Họ chỉ tỉa bạch là phanh thay cái con nít ra liền. Và rất là nhiều cái xác con nít được tìm thấy ở những cái vùng như vậy trong tình trạng bị rỉa thịt. Đó, họ gọi đó là Maya. Nhưng mà đối với người châu Âu, người ta gọi là người cá. Họ hay nói đó là bộ tộc người cá còn sót lại trên thế giới, và cái nguyên thủy của họ ăn là như vậy. Cho nên là chúng ta rất là khó để mà kể một cái câu chuyện của châu Âu, tại vì nó không có liên quan đến châu Á nhiều. Nó bị tách biệt rất là rõ ràng. Châu Âu họ nhìn nhận đó là những bộ tộc người cá sống dưới nước, dưới sông, ngòi, sông, rạch, biển. Còn đối với người Việt nói riêng và cả châu Á nói chung, đó là Maya, ma nước hoặc là quỷ nước, chứ người ta không gọi là bộ tộc người cá. Đó, cho nên là sự thật về tâm linh của Tân á, là Tân phải nghiên cứu rất là nhiều để Tân có thể kể các bạn nghe. Thì đó, cái câu chuyện ngày hôm nay Tân kể là một phần quà tặng để cảm ơn các bạn đã thông cảm cho Tân 2 ngày Tân bị bệnh. Các bạn vẫn ủng hộ, yêu thương và gửi những lời chúc sức khỏe đến cho Tân. Thì coi đây là một câu chuyện tặng, và chiều nay là một câu chuyện khác. Nó sẽ mang hơi hám của người châu Á mình nhiều. Còn chuyện về châu Âu thì Tân sẽ nghiên cứu và cố gắng tìm những câu chuyện có tình tiết rõ hơn, và người ta ít giải thích về khoa học hơn, để cho các bạn cảm thấy cái cảm giác sợ. Nghe chuyện ma là phải sợ, nghe chuyện ma là phải thả hồn mình trong câu chuyện, nghe chuyện ma là mình phải nhập tâm, mình nhập vai, mình là cái người trong câu chuyện đó. Nghe chuyện ma là phải cảm thấy rừng rừng cơ thể, chứ còn nghe chuyện ma như một cái khái niệm về khoa học thì cũng hơi chán. Cho nên rằng là Tân sẽ cố gắng Tân tìm hiểu để gửi đến các bạn. Hôm nay có 2 tin vui, Tân khỏe hơn. Tin vui thứ hai là Việt Nam không có ca mắc nào mới. Thì đó là một tin rất là vui. Và chúng ta nên ở nhà và cố gắng vượt qua 15 ngày và giữ gìn sức khỏe của mình trong mấy chục ngày kế tiếp nữa, để Việt Nam hoàn toàn sạch sẽ và chúng ta trở lại với đời sống bình thường. Chúng ta có thể ra ngoài uống một ly cà phê với bạn bè của mình. Chúng ta có thể lên máy bay đi du lịch ở khắp nơi trong nước của mình. Có thể tắm biển, leo núi, thưởng thức những cái gì mà chúng ta muốn trong thời gian chúng ta đã cách ly và ở nhà. Rất mong các bạn coi clip này cho Tân những bình luận về câu chuyện Tân kể ngày hôm nay. Và nhớ like, share nếu như các bạn thích. Nó không phải là một câu chuyện chính thức của ngày hôm nay, nhưng là một câu chuyện, một món quà tặng dành cho các bạn, và cũng như là hân hoan cái niềm vui mà không có ai mắc trong 2 ngày gần đây, để mà làm cho tinh thần chúng ta thoải mái hơn và nghĩ về một cái tương lai tốt đẹp hơn. Và Tân dành cho các bạn nào đang ở nhà và không đi làm trong thời gian này, có những cái khoảnh khắc giải trí bên kênh YouTube của Tân. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn 5 giờ chiều nay nha. Bye bye.